Chào tất cả mọi người đã quay trở lại với Tips Finance. Tuần này chúng ta lại lên kế hoạch và lên kịch bản cho một tuần mới là chúng ta sẽ giao dịch làm sao cho nó hiệu quả nhất. Thì như thường lệ thì như mọi người đã biết, các bạn là cộng đồng của Tips Finance rồi, thì chúng ta đã biết được là cái kế hoạch của Tony Hoàng của Tips Finance luôn cập nhật cho mọi người chúng ta những kiến thức, những góc nhìn và những cái vùng mua vùng bán thật làm sao cho nó thật hiệu quả nhất để chúng ta có được kết quả như mong đợi của chúng ta ở trong thị trường này, và đặc biệt là tránh được những cái rủi ro không đáng có trên thị trường mang lại. Ok, bởi vì khi là các bạn là người mới thì chúng ta hãy nhấn đăng ký kênh và chúng ta hãy nhấn like để Tips Finance có những cái chiến lược, những cái động lực sắp tới sẽ tốt hơn đã gửi đến tất cả mọi người, để chúng ta cùng với nhau sẽ kiếm được nhiều tiền trong thị trường FX này một cách an toàn nhất. Thì ok, thì tiếp tục là chúng ta sẽ đi vào đồ thị để chúng ta phân tích ra cái vùng mua vùng bán. Thì trước tiên mời các bạn chúng ta hãy sang cái chart đồ thị của DXY. Ok chưa? Mọi người thì đã thấy được rằng DXY trong thời gian vừa qua thì DXY liên tục là đứng im một chỗ. Đó, mặc dù DXY đứng im một chỗ ở trên cái vùng cận đỉnh này thì chúng ta vẫn thấy được rằng DXY có những cái dấu hiệu, những cái tín hiệu mà DXY muốn truyền tải tới cho tất cả các trader của chúng ta thấy được rằng là DXY đang khá là vững trên một con đường tăng trưởng. Từ khi DXY mà break ra khỏi cái vùng kia thì chúng ta đã thấy được rằng DXY đã có những cái vùng mà chạy lên khu vực này. Thì ok, một khi mà DXY mà lên được khu vực này rồi, chúng ta đã thấy rồi, DXY mà đẩy nó lên khu vực này thì chúng ta đã có được một cái góc nhìn giống như là cái chiến lược của chúng ta sẽ phải làm như thế nào và chúng ta sẽ phải mua bán làm sao cho nó hiệu quả đối với các cặp tệ có gắn kèm với DXY. Bởi vì chúng ta đã biết được rằng DXY chính là kim chỉ nam của chúng ta để chúng ta có thể soi chiếu để giao dịch trên các cặp tiền khác. Ok chưa? Đối với cá nhân mình thì DXY bây giờ chúng ta là trong một cái cơ hội mà chúng ta căn, chúng ta giao dịch, chúng ta tìm những cái nhịp bán xuống, những cái nhịp mà DXY có thể hồi về đến cái khu vực này và sẽ tăng trưởng trong tương lai khi mà kéo lên vùng cao hơn. Thì cá nhân mình vẫn kỳ vọng DXY về đâu đấy khoảng từ 1.03, 1.04 là ok, thì chúng ta có thể xuống tiền để chúng ta mua vào DXY. Còn một phần ngược lại thì chúng ta có thể chờ được những vùng cao hơn là như là 107.8 thì chúng ta sẽ có được những cái kế hoạch ở những cái vùng mà chúng ta sẽ giao dịch ở trong khu vực đấy làm sao cho nó hiệu quả. Còn chúng ta hạn chế đi vôn quá lớn, bởi vì DXY chúng ta đã thấy rồi, trong thời gian vừa qua DXY liên tục chỉ đứng trong một cái biên sideways này cũng khá là lâu, cho nên là chúng ta cũng phải cần chờ những cái tín hiệu đẹp của thị trường chúng ta sẽ giao dịch, chúng ta sẽ bán xuống cái DXY này. Còn đối với cá nhân mình thì ở vùng hiện tại là chúng ta vẫn có thể căn bán ở khu vực hiện tại đối với DXY này, khu vực này chúng ta vẫn cứ có thể căn bán xuống ở khu vực này. Ok chưa? Mọi người, chúng ta căn bán xuống thì chúng ta hãy lưu ý một điều rằng mà khi chúng ta bán xuống, nếu trường hợp mà giá đẩy lên chúng ta cắt lỗ ngay lập tức. Về cơ bản thì DXY đang phá ra khỏi khu vực này, phá ra khỏi được cái tăng giá này. Chúng ta đã phải cần phải hết sức là lưu ý. Trong trường hợp mà chúng ta phòng trường hợp mà DXY có thể kéo thẳng lên khu vực 1.07 này thì chúng ta cũng cần phải hết sức lưu ý nó. Ok chưa? Bởi vì chúng ta cần phải hết sức lưu ý rằng là DXY trong thời gian sắp tới chúng ta luôn chờ được một nhịp giảm về đâu đấy 103.6 thì chúng ta sẽ sẵn sàng kích hoạt cơ chế mua vào ở khu vực này. Ok, 103.6, 103.8 sẽ là vùng mà chúng ta có thể mua khá là tốt cho DXY trong thời gian sắp tới nếu mà DXY có xả về được khu vực này. Đó, đấy chính là vùng mua khá đẹp. Được chưa? Vậy khi còn vùng bán thì chúng ta đã có hai vùng, mình đã nói rõ, đề cập rõ là xu hướng của DXY trong một thời gian thì chúng ta cần phải đẩy hết sức xu hướng của DXY mà có thể phá được ra khỏi vùng này thì cũng khá là nguy hiểm cho chúng ta có thể có được những cái góc nhìn tốt để chúng ta lưu giữ, có thể bán. Trong trường hợp mà chúng ta bán ở vùng hiện tại mà giá có đẩy ngược lên thì chúng ta sẵn sàng cắt lỗ ngay lập tức. Lưu ý ạ. Bởi vì về hiện tại thì vùng này vẫn là vùng cơ bản, vùng kháng cự khá cứng, mình kỳ vọng một nhịp test có thể kéo nhẹ được về khu vực dưới này. Đó. Thế là về đâu đấy khu vực 103.7, 104, 04 là chúng ta sẽ sẵn sàng kích hoạt cơ chế bán, cơ chế mua vào cho DXY. Ok, chúng ta có một vùng mua là 103, mình nhắc lại, vùng mua là vùng 103.7, vùng bán là vùng 105.7 và 107.7. Ok chưa? Chúng ta có những cái vùng mua vùng bán như vậy. Vậy vì khi là xu hướng của DXY đang trong một xu hướng hồi tăng, xu hướng DXY đã có một xu hướng hồi tăng và đã phá được ra khỏi cái kênh tăng này rồi, hồi tăng của một khung lớn và phá được kênh tăng, thì chúng ta vẫn kỳ vọng một nhịp DXY có thể kéo tốt lên khu vực cao này. Đó, ok, chúng ta xác định được xu hướng của DXY đang là một xu hướng hồi tăng. Đó,
nhưng mà chúng ta sẽ thấy, các bạn sẽ thấy được một cái nhịp của DXY có thể xả vào đâu đấy khu vực 103.8. Ok chưa? Ok, vậy thì chốt lại là chúng ta sẽ lưu ý đến những cái vùng mua vùng bán mà mình có đề cập tới, thì chúng ta sẽ giá mà về khu vực đấy thì chúng ta sẽ nhảy vào, chúng ta đi tiền, nhưng lưu ý quản trị vốn, quản trị rủi ro luôn là mấu chốt để chúng ta có thể thành công trong thị trường này. Ok chưa ạ? Tiếp tục chúng ta hãy sang cái cặp đó chính là vàng và đô la. Ok, đối với vàng đô la thì thực sự ra các bạn là cộng đồng của TS Finance trong suốt thời gian qua thì mọi người chúng ta đã chiến thắng khá nhiều với vàng đô la rồi. Mình cũng đã thông báo với mọi người chúng ta đã bắt đầu mua, kích hoạt những cơ chế mua DCA từ những khu vực dưới này. Khi mà giá vàng còn, các bạn nhớ là khi ở tuần trước thì khi mà mình báo với mọi người thì giá vàng còn đang ở trong khu vực này. Đó. Thì Tuấn Linh Hoàng cũng đã có báo với mọi người chúng ta kích hoạt cơ chế mua vào cho DXY, mua vào cho vàng. Ok chưa? Chúng ta mua vào cho vàng thì mọi người chúng ta đã chiến thắng được với vàng trong thời gian vừa qua. Rồi chúng ta mua lên, còn bán xuống thì mình đã khuyến cáo với mọi người đây chính là vùng bán của chúng ta. Vậy vị trí là trong tuần vừa qua thì nếu như bạn nào theo dõi kỹ cái video phân tích về vàng của TS Finance của Tony Hoàng thì chắc hẳn mọi người chúng ta đã ăn được những cái khu vực từ mua lên đây, rồi lên đây chúng ta tiếp tục lại chúng ta lại bán ở khu vực này. Cuối cùng giá đã đạp về dưới này. Đó, ok chưa? Vậy chúng ta đã thắng trong tuần vừa qua, đã thắng khá là ok, thắng khá là lớn. Chúc mừng cộng đồng của TS Finance, chúc mừng tất cả mọi người. Và tuần này chúng ta sẽ lại kiếm ra được cái khu vực mà chúng ta có thể mua và bán, vùng nào chính là vùng mua vùng bán, điểm nào là điểm mua vùng bán tốt nhất, thì mọi người hãy cùng với Tony Hoàng cùng với TS Finance chúng ta sẽ theo dõi thật kỹ những vùng ở đây. Thứ nhất, ở khúc đầu tiên thì mình có phân tích về thị trường của DXY. DXY hiện tại đang có những cái nhịp tăng, đang có nhịp sóng tăng, nhưng mà mình vẫn đang kỳ vọng một cái nhịp của DXY có thể giảm. Chúng ta đã thấy được rồi, chúng ta đã thấy được vàng là bắt đầu có một cái tín hiệu như mình đã phân tích từ rất lâu vào những cái video trước nói về vàng rồi, thì mọi người chắc hẳn mọi người chúng ta đã thấy được vàng ở trong thời gian trước, mà chúng ta đã thấy được vàng đã đi đóng trong một khung này. Mình đã nói rất là rõ mọi người là đáng cao là vàng đã bị kẹt ở trong khu vực này và tiếp tục sẽ đi vào một cái trạng thái được gọi là sideways. Những trạng thái này sẽ khiến cho những nhà đầu tư, những nhà giao dịch của chúng ta mà đánh rõ xu hướng thì chúng ta rất là mệt mỏi, rất là khó đánh. Nhưng mà sự của trường phái scalping thì chúng ta vẫn cứ nên, từ chúng ta bán xuống thì chúng ta mua vẫn khá là hiệu quả và có khá là nhiều những lợi nhuận chúng ta thu về. Thì tiếp tục trong thời gian sắp tới thì đối với cá nhân mình là vàng đang nén trong một cái biên nhỏ lại. Nếu để nhìn rõ hơn thì chúng ta đang thấy đó, mình sẽ đưa ra rõ đây, chúng ta đã đang thấy đây một khung lớn và bắt đầu là vàng đang có một cái tín hiệu nén trong một cái biên nhỏ lại dần. Ok chưa? Đây là tổng thể của cả một cái khung lớn, thì đây là một cái khung nhỏ, chúng ta đã thấy đó. Ok chưa? Ta đã thấy là vàng đang đi trong khu vực này. Đó, chúng ta thấy là vàng đang đi trong một cái khung này. Vậy vị trí khung trước là vàng đã nén lại, và khung này là vàng đã bùng rộng ra, vàng đã nén lại, còn khung trước thì vàng đã bùng rộng, bây giờ vàng đang nén lại. Thì hiện tại là chúng ta đang thấy được hai cái hình thể của vàng bắt đầu có thể di chuyển. Ok chưa? Mọi người chúng ta đang thấy được vàng sẽ có hai hình thể, bắt đầu là vàng sẽ di chuyển được hai hình thể như sau. Đối với cá nhân mình thì khả năng cao sắp tới mọi người chúng ta lại tiếp tục, chúng ta lại thấy là vàng sẽ vẫn được di chuyển trong một cái biên giá hoàn toàn chưa có tín hiệu gì mà có thể break ra khỏi cuộc chơi này. Vì lý do chúng ta đã thấy rằng là trong cuộc họp của FOMC vừa qua đã khiến cho mọi chuyện đã rất là rõ rồi. Thì, thứ nhất là tháng 9 này sẽ không có tăng lãi suất, nhưng điều đó không phủ nhận được cái việc rằng là trong tương lai gần đây sẽ không tăng lãi suất tiếp theo. Đó, chúng ta cho nên là vàng vẫn còn đang bị bỏ ngỏ ở khu vực này, chưa có động thái thì có thể kích hoạt được vàng mua vào, và cũng không có động thái gì để bắn ra vàng. Cho nên là vàng sắp tới là sẽ có một cái tình thái là vàng sẽ lại tiếp tục đi sideways tiếp. Vậy vị trí đi sideways tiếp thì chúng ta sẽ đâu sẽ là mua vùng bán của chúng ta, thì mình đã để rõ rồi. Chúng ta sẽ khi mà vàng vào đây thì các bạn có thể sẵn sàng căn scalping lướt sóng ở khu vực này. Chúng ta có hai khu vực để chúng ta có thể căn scalping mua bán ở hai khu vực này. Khi mà vàng về hai khu vực này, chúng ta sẽ sẵn sàng kích hoạt cơ chế mua vào. Lưu ý nhé, vàng vẫn còn đang trong một cái chương trình đi sideways, chúng ta vẫn có thể scalping ở hai khu vực này. 1912.6 và 1903.7 chính là hai vùng mà chúng ta có thể căn hơi vàng mà xạ về khu vực dưới, chúng ta sẵn sàng mua vào. Còn lưu ý về khu vực 1887, ở khu vực này là khu vực cản khá mạnh. Đó, khu vực hỗ trợ khá mạnh, cho nên là chúng ta hãy, nếu trong trường hợp mà giá có đã xả được về khu vực này mà đi theo đúng một cái kênh giá lớn, đi theo đúng một cái biên sideways lớn này, đó, biên sideways lớn là mình đã vạch ra rồi,
cái biên sideways lớn này, thấy chưa mọi người thấy ạ? Nếu mà vàng mà đi đúng trong kéo về được cái đáy, tận cái đáy biên sideways lớn này thì chúng ta cũng không còn cái lý do gì để chúng ta không chúng ta không căn me cái xu thế chúng ta mua vào bắt đáy ở khu vực này. Ok chưa? Vậy vị trí để vùng lên đỉnh để chúng ta có thể bán thì cái vùng lên trên nào chúng ta sẽ căn bán ạ. Ok chưa? Và không bán là khu vực này thì chúng ta đây chúng ta có để mà đưa đến cộng đồng của chúng ta một cái tín hiệu nhẹ, để tín hiệu scalping lướt sóng. Khi mà vàng mà kéo được về đâu đấy khu vực này, chúng ta sẵn sàng nhảy vào đây, chúng ta scalping ở khu vực này 193.6 1936.5 chính là vùng chúng ta sẽ căn scalping cho vàng. Và khu vực vẫn tuyệt nhiên vẫn là khu vực bán vàng khá là tốt, vẫn là khu vực 1945 đến 1953. Còn mà giá mà lên đến khu vực 1980 thì không có lý do gì chúng ta không bán ở khu vực này. Mình nhắc lại nha, nếu mà lên vào khu vực 1980 thì không có lý do gì chúng ta không bán ở khu vực này, bởi vì khu vực này nó quá là tuyệt, quá là đẹp cho khu vực này của chúng ta có thể căn bán. Ok, còn hiện tại thì chúng ta chỉ tập trung cho hai vùng 1937.4 và 19 và ở quanh khu vực 145 và 153 chúng ta sẽ giao dịch ở trong khu vực, trong cái biên này. Ok chưa? Đó, chúng ta giao dịch ở trong biên này. Ok, vậy vị trí chúng ta đã có được cái góc nhìn của giao dịch rồi, thì chúng ta hãy làm sao chúng ta hãy để ý thật là kỹ trong thời gian sắp tới. Đối với cá nhân mình thì trong một tuần này thì khả năng cao là vàng vẫn chỉ chạy quanh ở khu vực này thôi, rất khó có thể phá ra được nếu như không có những thông tin quá chấn động hoặc là những thông tin bất ngờ, thì chúng ta hoàn toàn vẫn có thể căn được những khu vực thấp, chúng ta đánh lên và lên trên chúng ta bán xuống. Nói chung hiện tại là tuần này khả năng cao là vàng chỉ giao dịch trong cái biên độ rất là nhỏ, ở đâu đấy khoảng chừng độ tầm vùng bên trên là 1950, bên dưới là ở khu vực này. Đó, bên dưới là khu vực 1890, đó là tầm trên dưới là tầm 25 giá. Ok chưa? Vàng sẽ đi trong vòng giao dịch trong tuần này khoảng chừng độ tầm 50 giá, trên dưới 25 giá là chúng ta rất là thoải mái để chúng ta có được kế hoạch. Cuộc chơi này chúng ta biết được trước được ra là vàng sẽ giao dịch ở trong một cái khung giá nào và dao động trong biên độ bao nhiêu giá, thì chúng ta sẵn sàng chia tỷ lệ, chia vốn là chúng ta giao dịch khá là tuyệt vời. Ok, mọi người hãy lưu ý lại những vùng bán vùng mua nhé, để chúng ta có thể có những cái soi chiếu cùng với nhau trong tuần tới. Hãy lưu ý một điều rằng đây chỉ là một cái video phân tích nhận định về dài hạn trong tuần, chứ không phải là những video nói về những cái trường phái hoặc là những cái điểm vào, tần suất ra lệnh liên tục như là scalping lướt sóng. Nếu bạn nào muốn scalping lướt sóng với tần suất cao thì chúng ta có thể tham gia vào cộng đồng của TS Finance trong đường link mình để mô tả, và đặc biệt là kênh Telegram. Ở nơi đấy TS Finance, Tony Hoàng cùng với các chuyên gia của TS Finance sẽ cung cấp cho mọi người những cái điểm vào, điểm ra liên tục để chúng ta có những cái góc nhìn tốt hơn, những tần suất cao hơn khi mà chúng ta giao dịch. Ok chưa? Ok, tiếp tục thì chúng ta lại sang một cái video tiếp theo, đấy chính là bảng Anh và đô la. Và trước tiên đến với bảng Anh và đô la này thì mình cũng phải khuyến cáo với mọi người một câu, đây chỉ là một cái video nhận định, phân tích xu hướng, trợ giúp mọi người chúng ta có góc nhìn thêm để chúng ta tham gia vào cái thị trường này một cách an toàn. Tuyệt đối không phải là lời khuyên đầu tư, mọi người chúng ta tự chịu trách nhiệm với tất cả những cái quyết định của mình. Thị trường luôn tồn tại những rủi ro thì chúng ta cần phải quản lý vốn thật tốt, hạn chế cảm xúc và kiềm chế tối đa cái cảm xúc xấu nhất có thể để dẫn đến những cái không hay trên thị trường mang lại. Chúng ta sẽ còn tiền là chúng ta sẽ thắng được cuộc chơi, còn nếu như các bạn all in hay các bạn giao dịch với vốn lớn thì chúng ta cực kỳ nguy hiểm. Ok chưa? Ok, tiếp tục quay trở lại với phân tích thì chúng ta đã thấy ở trên bảng Anh và đô la trong thời gian vừa qua thì bảng Anh và đô la sau khi break được phá được cái trend này, phá được trend này thì đúng ra thì mọi người đã thấy nhá, để mình có thể đưa lại phân tích lại ở cái khu vực này thì mọi người thấy ở trên chart tháng của bảng Anh và đô la thì chúng ta đã thấy ở trên tháng, trên week này, trên tháng này chúng ta đã thấy được bảng Anh và đô la về đúng cái khu vực mà cạnh trendline lớn trên khung tháng, cuối cùng bảng Anh đô la sẽ xả. Đây chính là khu vực cạnh, đây chính là khu vực đó. Ok chưa? Mình sẽ bốc nhỏ cái này ra để cho mọi người chúng ta thấy. Đó, chúng ta cần phải khi mà giao dịch thì chúng ta cần phải nắm được khá là chắc, khá là vững về xu hướng, về phân tích kỹ thuật thì chúng ta có thể chiến thắng được khá mạnh, khá nhiều ở trong thị trường này và hoàn toàn rủi ro rất thấp. Ok, đấy là vậy là chúng ta đã thấy được cái khung tháng, thì đây chính là cái vùng trên cản của khung tháng sau khi mà giá đi một mạch không hồi lên đến khu vực này. Đó, sau khi mà giá đi một mạch, mọi người thấy là sau khi mà giá đi một mạch tại khu vực này, ok chưa, giá đi một mạch tại khu vực trên này thì chúng ta đã thấy khi mà chạm vào đây cái mà bảng Anh và đô la đã có tín hiệu đổ ngay lập tức, đổ về đến tận bây giờ chưa hồi.
Đối với cá nhân mình thì đây chính là cái thời điểm khá là tốt để chúng ta có thể căn mua vào cho bảng Anh và đô la, nhưng tuyệt nhiên chúng ta hãy lưu ý một điều rằng là bảng Anh đô la sẽ còn những cái nhịp giảm sâu hơn nữa nếu thị trường của đô la khá tệ thì chúng ta cùng với cái sự khủng hoảng của kinh tế vẫn chưa đi vào hồi kết thì chúng ta vẫn còn thấy được giá của đô la, của bảng Anh và đô la sẽ còn khá giảm đến chỗ vực sâu này. Và nếu mà giảm sâu này thì chúng ta chỉ sẽ là có những cơ hội của chúng ta có thể mua vào cho bảng Anh và đô la đây. Đối với cá nhân mình thì mình khuyên mọi người chúng ta hãy tìm kiếm những cơ hội để mua vào cho bảng Anh và đô la, vì cơ chế rất rõ một điều rằng bảng Anh đô la không thể giảm quá sâu được. Ok chưa? Tại vì khi chúng ta sẽ có được cái vùng, nếu mà để vào kẻ Fibo ra đây thì chúng ta đã thấy được là khu vực này. Đó, quanh khu vực này sẽ là khu vực mà chúng ta mua khá tốt, nhưng hiện tại là chúng ta hãy kích hoạt những cơ chế mua vào cho bảng Anh và đô la. Khi mà bảng Anh và đô la ở vùng giá hiện tại có những tín hiệu tốt thì chúng ta bắt đầu phải DCA dần. Lưu ý một điều rằng DCA là một phương pháp mà cá nhân của Tony Hoàng cộng với anh em của TS Finance, trong cộng đồng của TS Finance chúng ta đã sử dụng và đã chiến thắng qua rất là nhiều những cái chu kỳ trong một năm vừa qua. Với lịch sử thăng trầm của thị trường, có những lúc thị trường dao động cả 100-200 giá, chúng ta vẫn giành được chiến thắng. Trong khi đấy là các chiến lược khác cũng giống như là các tài khoản khác đánh với một cái trường phái không quản lý vốn tốt thì đã cháy tài khoản, nhưng mà TS Finance thì luôn giành lại chiến thắng cho tất cả các nhà đầu tư của TS Finance. Ok, về cơ bản thì nó đúng ra chúng ta phải nên căn bán xuống ở khu vực này thì mới đúng, nhưng mà đồng ý, chúng tôi cá nhân của mình cũng có xây ra cái nhận định đồng ý là chúng ta căn bán, nhưng mà căn bán thì chúng ta sẽ có những cơ chế chúng ta căn bán ở khu vực này. Đó, đây chính là vùng mà chúng ta có thể căn bán để cho bảng Anh và đô la. Khi mà bảng Anh đô la có thể về được khu vực này, chúng ta sẵn sàng căn bán xuống. Ok chưa? Dao động ở trong khu vực đâu đấy là 126.6 là chúng ta có thể căn bán xuống rồi cho bảng Anh và đô la. Ok chưa? Mọi người lưu ý nhé. Còn về vị trí là còn vùng mua của bảng Anh và đô la thì vùng mua thì là thứ nhất, mình hãy lưu ý mua là vùng giá hiện tại nếu chúng ta sử dụng những trường phái DCA. Còn hiện tại là bảng Anh đang rơi mạnh như thế này, hoàn toàn chưa có dấu hiệu hồi kết, thì chúng ta hãy chờ cho bảng Anh và đô la có dấu hiệu chững lại trên những khung lớn như là khung wick hoặc là khung month, thậm chí là nhỏ là khung daily, thì chúng ta hãy kích hoạt những cơ chế chúng ta mua vào. Đối với TSVN thì khả năng cao là sắp tới là mình sẽ đưa vào kích hoạt để chạy cái cặp bảng Anh và đô la này với một cái xu thế buy dài hạn. Mình vẫn chấp nhận cho giá có thể chạy về dưới khu vực này, thậm chí là test đáy ở khu vực dưới này, nhưng kết quả cuối cùng là mình vẫn phải thu về lợi nhuận. Ok chưa ạ? Vậy vì bảng Anh đô la sắp tới sẽ có một cái chiến lược, một cái kế hoạch mà mua khá là tốt ở quanh khu vực này, mọi người hãy lưu ý thật là kỹ đối với cặp này. Ok, chúng ta tiếp tục chúng ta sang với Euro USD. Thì ở Euro USD thì mọi người chúng ta đã thấy, đối với cá nhân mình thì Euro USD trong thời gian vừa qua khi xả được về những khu vực này thì Euro USD đã có những dấu hiệu chững lại ở khu vực này. Đó, chúng ta đã thấy cái thân nến bắt đầu nhỏ lại dần. Ok chưa? Chúng ta đã thấy bắt đầu thân nến nhỏ lại dần và dâu nhiều dần, thì chứng tỏ và hơn nữa lại đóng ở tại vùng cung cầu nữa, đóng ở tại vùng cung cầu này nữa, cho nên chúng ta đã thấy được rằng là cái lực mua được bán cộng với sự tranh chấp của thị trường ở khu vực này đang tồn vào đây là khá là mạnh, cho nên là khả năng cao là chúng ta sắp tới là chúng ta sẽ có được những nhịp mà đẩy của Euro USD lên được khu vực 109.3. Đó, đây chính là vùng mà chúng ta có thể căn chốt hết, chứ mình không có nhắc đến là vùng này sẽ là vùng bán, nhưng là vùng trong trường hợp chúng ta mua thì đây sẽ là vùng mà chúng ta có thể căn chốt được cho bảng ở chỗ Euro USD. Còn vùng căn bán của còn vùng căn mua tiếp theo của chúng ta thì sao? Ok, căn mua tiếp theo thì đây rõ ràng là một cái vùng mua khá là lý tưởng, khi 1.05 sẽ là vùng mua khá là lý tưởng cho USD, và tuyệt nhiên sẽ còn một vùng mua khá tốt, tuyệt vời hơn nữa, đây chính là khu vực bên dưới này. Thì thực sự ra là khi bảng Anh và khi Euro USD mà quay trở lại khu vực cái ngưỡng được gọi là cái ngưỡng 1 đô này thì không có lý do gì chúng ta lại không nhảy vào cuộc chơi cả. Ok chưa ạ? Và tùy vào tình hình cái lúc đấy, cái thị trường về tiền tệ lúc đấy như thế nào và cái diễn biến của cuộc chơi ra sao thì chúng ta sẽ có được những quyết định tại những thời điểm đấy. Ok, tại vùng bán của Euro USD thì chúng ta sẽ có vùng bán chính là vùng khu vực trên này. Đó, nếu chúng ta có thể căn bán thì chúng ta sẽ căn bán ở tại khu vực trên này. Ok chưa ạ? Vùng bán là 105.9, 1.10, 1.105. Đó, đây chính là vùng bán của chúng ta. Đối với mình thì Euro USD còn những cái nhịp sẽ tăng tiếp trở lên những khu vực trên này, chứ không thể nào mà dừng ngay đây được. Nên đấy lý do sao mà mình vẫn luôn kỳ vọng một vùng bán tốt hơn ở tại khu vực này, ở tại khu vực trên này. Nhưng ok, chúng ta không nói về vùng bán đấy thì chúng ta hãy tập trung cho những vùng hiện tại. Cái thứ mà nó quá là viển vông xa vời thì chúng ta chưa cần nhắc tới.
khi mà gần tới chúng ta sẽ tính tiếp. Ok chưa? Mọi người đã lưu ý lại những cái vùng mua của USD rồi chưa? Tiếp tục chúng ta lại sang tiếp theo, đấy chính là USD và Yên Nhật. Thì USD và Yên Nhật trong thời gian vừa qua thì chúng ta đã thấy rằng thực sự là khá là kinh điển cho USD và Yên Nhật này. Hoàn toàn là không có hồi kết cho USD và Yên Nhật này. Chúng ta đang thấy được USD Yên Nhật chạy một mạch. Thực sự ra thì chúng ta đã thấy USD Yên Nhật là chạy không quá mạnh, không quá nhanh, nhưng USD và Yên Nhật đã đi từ trong suốt thời gian qua và cuối cùng đã đẩy lên, chuẩn bị test đỉnh rồi. Ở khu vực này thì cá nhân mình nghĩ chắc là không ai dám nhảy vào đây để tiếp tục để mua cho USD và Yên Nhật. Thì chúng ta, nếu như chúng ta thuộc vào trường phái DCA thì đối với cá nhân mình thì vùng này chúng ta có thể cân bán khá là ok, nhưng chúng ta phải chấp nhận chúng ta chịu được giá trong một thời gian khá dài thì chúng ta sẽ có được cái chiến thắng của USD và Yên Nhật này. Còn nếu chúng ta chúng ta ít tiền mà chúng ta đi vôn to thì mình khuyên các bạn là chúng ta nên hạn chế. Ok chưa? Mình khuyên các bạn là chúng ta nên hạn chế. Nếu như chúng ta mà mua bán ở khu vực này mà chúng ta gặp được những cái trường hợp mà chúng ta đi vôn quá lớn, mà khi mà thị trường chỉ cần nhúng qua cái vùng này, bấn qua cái vùng này phá đỉnh một chút thôi mà chúng ta không chịu được thì chúng ta đã cháy tài khoản, thực sự ra là quá buồn. Ok chưa? Vậy chốt lại là chúng ta hãy lưu ý nhé, chúng ta hãy lưu ý tuyệt đối lưu ý một điều rằng là hãy cân đối giao dịch tài khoản của chúng ta một cách an toàn nhất đối với cặp này. Đối với cặp này thì mình vẫn kỳ vọng một cái nhịp giảm, bởi vì nó tăng khá là mạnh trong suốt thời gian qua, hoàn toàn chưa có một nhịp hồi mạnh nào. Đối với cá nhân mình thì chúng ta sẽ chờ đến cái nhịp hồi về khu vực 144.7 này vẫn còn là cao để chúng ta có thể mua vào, chứ đừng nói chuyện là điểm đẹp. Nhưng chúng ta hãy kiên nhẫn chờ về khu vực dưới này thì chúng ta khá là an toàn. Ok chưa? Đó. Vậy vị trí là căn bán của USD và Yên Nhật thì sẵn sàng là vùng hiện tại chính là vùng mà chúng ta có thể bắt đầu căn bán được rồi, không còn phải chần chờ gì thêm. Khi chúng ta chờ được thấy chúng ta sắp tới chúng ta sẽ thấy lịch sử có thể lặp lại một lần hai. Đó, khi mà trong rất là nhiều tháng qua thì bây giờ USD chuẩn bị test về khu vực đỉnh này. Nếu trong trường hợp test về khu vực này thì cá nhân mình nghĩ rằng ở vùng này sẽ là một cái lượng thanh khoản khá mạnh sẽ đẩy vào đây để đạp giá thị trường đi xuống. Đó, chúng ta hãy lưu ý nhé. Vùng này cũng khá là mạnh rồi, chúng ta hãy hết sức là lưu ý ở khu vực này. Ok chưa? Hãy tiếp tục chúng ta lại đi sang đối với BTC USD. Nói về BTC USD thì thực sự ra là chúng ta là một câu chuyện rất là muôn thuở đối với BTC USD. Trong thời gian vừa qua thì mọi người đã thấy BTC USD có những cái nhịp giảm rất là từ từ. Đó, nhịp giảm rất từ từ, hoàn toàn không giảm mạnh, có nhịp giảm rất là từ từ, và giá hiện tại là đang có cái dấu hiệu đứng lại ở tại khu vực này, không có cái dấu hiệu cho cái việc mà giảm, không có dấu hiệu trong cái việc mà tăng lên hoặc là giảm quá sâu, cho nên là BTC USD đang có một cái tín hiệu đứng lại ở khu vực này. Đó, còn về view dài hạn của BTC USD trong thời gian sắp tới, chưa nói chuyện vài năm nhé, chúng ta hãy trong thời gian sắp tới thì đối với cá nhân mình thì vẫn luôn kỳ vọng BTC USD có thể đạt được về những khu vực như là vùng 20k để mình có thể lên kế hoạch và lên kịch bản cho cái cuộc chơi gọi là DCA mua dần vào để mua trên những cái sàn support. Ok chưa? Tại vì đối với mình thì là vùng 25 vẫn là vùng mà chúng ta có thể scalping lướt sóng. Thời gian vừa qua thì tôi Hoàng cũng có thông báo mọi người, chúng ta rất là nhiều lần chúng ta hãy scalping lướt sóng cho BTC USD ở khu vực 25 và chúng ta sẽ chốt lại ở khu vực trên này. Chúng ta hãy chốt lại ở khu vực trên này. Ok chưa? Khá là tuyệt vời cho chúng ta có thể có được những cái có được những cái chiến lược mà khi chúng ta biết được giá sẽ đi như thế nào và kế hoạch giao dịch liên làm sao, lộ trình như thế nào. Thì về mặt BTC thì chúng ta hãy, khi mà chúng ta giao dịch mà chúng ta muốn mua spot thì chúng ta hãy lưu ý một điều rằng là thông tin kinh tế, thông tin cơ bản cộng với các chính sách tiền tệ, sự tăng giảm lãi suất, còn rất là nhiều những thứ có thể ảnh hưởng đến giá của BTC USD. Ok chưa? Còn rất là nhiều thứ. Còn hiện tại thì chúng ta hãy kiên nhẫn để chờ cho khi mà giá quay trở lại 25 chúng ta bắt đầu mua vào và chúng ta sẵn sàng cắt lỗ nên đến 29 32 là chúng ta bắt đầu căn bán ra, và chúng ta mua tích lũy dài hạn thì thầy vẫn khuyên các bạn chúng ta hãy lên kiên nhẫn để chờ về những khu vực 20k. Ok chưa ạ? Và chúng ta có kế hoạch và mua bán cụ thể nhất. Ok, thì chào tất cả mọi người, chúc mọi người chúng ta giao dịch thành công, và chúng ta hãy hẹn gặp lại nhau ở những cái video tuần sau. Hãy tham gia vào cộng đồng của Tips Finance trong đường link mình để mô tả. Ok, chào tất cả mọi người.